Chào bạn, tuần trước Việt Nam có lễ diễu binh vì quốc khánh, ở Trung Quốc cũng có lễ diễu binh kỷ niệm chiến thắng Thế chiến Thái. Nhưng sự kiện đó lại gây ra một cuộc tranh cãi trong giới Hoa ngữ. Vì trên thực tế, Quốc dân Đảng mới là chủ lực chống Nhật, còn Đảng Cộng sản Trung Quốc chỉ có du kích ở vùng tịch hậu. Có ý kiến cho rằng chính vì cuộc xâm lược Nhật Bản khiến Quốc dân Đảng hao mòn quá nhiều sức lực, trong khi Đảng Cộng sản có cơ hội tích lũy thế lực ở hậu phương, cho nên sau khi Nhật Bản đầu hàng, họ đánh bại Quốc dân Đảng. Nhưng tin này không phải vô căn cứ, vì vào năm 1958, Mao Zedong đã nói với một nhà tư bản Nhật Bản rằng nếu không có cuộc xâm lược quy mô lớn của đế quốc Nhật, nhân dân Trung Quốc đã không thể đoàn kết chống đế quốc và Đảng Cộng sản cũng không thể thắng lợi. Thực tế, chủ nhà quân phiệt Nhật đã trở thành người thầy tốt của chúng ta. Nó làm suy yếu từng giấy thệ, đồng thời tạo điều kiện để chúng ta phát triển căn cứ điểm và quân đội từ hơn 2 vạn lên hơn 1 triệu người. Như vậy, chẳng phải Nhật đã vô tình giúp chúng ta rất lớn sao? Đây không phải do Đảng Cộng sản Nhật Bản giúp, mà chính là do tư bản độc quyền và chính phủ quân phiệt Nhật gây ra, vì chính họ xâm lược chúng ta. Vì vậy, trong giới Hoa ngữ có nhiều người chê việc Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa diễu binh là ăn cắp chiến công, không biết nhủ, và điều đó lại thể hiện một sự chớ chịu. Trung Hoa Dân Quốc là quốc hiệu của Đài Loan, mà Đài Loan lại muốn xóa nhòa lịch sử kháng chiến để thắt chặt quan hệ anh em với Nhật Bản. Còn những người lên tiếng chế giễu, phần lớn là người Trung Quốc đã di cư ra hải ngoại. Họ xem Trung Hoa Dân Quốc mới là chính thống, cùng Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, quốc gia mà họ lớn lên, chỉ là chính quyền người. Theo mình, đó tất nhiên là rất kỳ cục, nhưng mình cũng có thể thông cảm với những người Trung Quốc muốn giữ một Trung Quốc lý tưởng trong đầu óc. Tình cờ có một hội viên nêu ra một hiện tượng. Sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc nắm quyền, nhiều người Thượng Hải tháo chạy sang Hồng Kông, và chính họ đã truyền đạt tư tưởng Đại Nhất Thống cho người Hồng Kông. Vốn lúc đó ít tình cảm gắn bó với Trung Quốc vì luôn bị coi là man tộc biên giới. Sau đó người Hồng Kông bị giáo hóa, thực sự có sự có tiền giúp Trung Quốc phát triển, nhưng rồi dần đánh mất tự do dưới sự cai trị của Trung Quốc. Với hội viên đó, người Thượng Hải dường như là ký sinh trùng, vì lý tưởng Trung Quốc của họ đã bóp nhẹ cơ hội để Hồng Kông phát triển một bản sắc mới. Và bây giờ cũng có nhiều người Thượng Hải từ Trung Quốc di cư sang phương Tây rồi, lại dùng danh hiệu Trung Hoa Dân Quốc để khơi gợi lòng hướng về Trung Quốc của người Hoa hải ngoại. Nhưng theo mình, nói chuyện hơn thì đó không chỉ là người Thượng Hải, mà bao gồm tất cả những người Trung Quốc mang tư tưởng Đại Nhất Thống và có năng lực ảnh hưởng đến tư tưởng của người khác. Chỉ là trình độ kiến thức của người Thượng Hải là cao hơn, cho nên tác động của họ cũng nổi bật hơn. Mình xin tạm gọi những người như vậy là sĩ phu Tân Trung Quốc, vì họ giống như sĩ phu cổ đại, giáo hóa người dân trung thành với đế quốc. Có một điều thú vị là hội viên đó cũng thấy người miền Bắc Việt Nam có điểm tương đồng, tức là di cư sang nơi khác rồi truyền đạt một Việt Nam lý tưởng. Và mình cũng thấy đó cũng không chỉ là người miền Bắc, mà bao gồm tất cả những người Việt Nam mang ý thức hệ nhất định và có năng lực ảnh hưởng đến tư tưởng của người khác. Có lẽ tài năng bằng họ của người miền Bắc là tốt hơn, cho nên trong mắt hội viên đó họ trông như đóng vai trò nổi bật hơn. Mình cũng xin tạm gọi giống người Việt như vậy là sĩ phu Tân Việt Nam. Thế thì sĩ phu Tân Việt Nam có bóp nhẹ sự phát triển văn hóa mấy hay không? Tiếp theo, xin mời mình bàn luận về vấn đề này.